劫吧。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 56, sau khi Cổ Hà rời đi, Vân Sơn vô cùng tức giận, phóng người lên không trung, hắn ta cùng Tiêu Viêm đã liền xảy ra một cuộc khẩu chiến. Và rốt cuộc, sau một hồi võ mồm, cuộc chiến cũng liền nổ ra, lấy Vân Sơn làm trung tâm, thanh âm của hắn ta đã liền vang lên quát: Vân Lam Tông, tất cả chúng trưởng lão cùng đệ tử nghe lệnh, lấy mạng toàn bộ đám người xâm phạm nơi này, một tên cũng không tha. Tiếng quát vừa dứt, đông đảo trưởng lão Vân Lam Tông hai cánh phía sau lưng rung lên, liền lao thẳng về phía trước bao quanh đám người Gia Hình Thiên. Thế vậy, Hải Ba Đông thanh âm lạnh lùng vang lên quát: Đừng cho bọn họ kết trận, động thủ. Dứt lời, đấu khí hùng hồn từ trong cơ thể ông dũng mãnh bạo ra. Sau đó ngay lập tức, tất cả cường giả bên phía Tiêu Viêm đã liền lao về phía trước, cùng đám người Vân Lam Tông kịch liệt giao chiến. Nhất thời, từng đạo năng lượng bất chợt bùng nổ như sấm sét, cùng với kình khí rung động phía trên không trung vang vọng khắp nơi. Tại phía ngoài trận chiến đang hỗn loạn, Tiêu Viêm cùng Vân Sơn sau một hồi im lặng, đấu khí trên người họ bất chợt bạo phát. Cầm huyền trọng xích trong tay, Tiêu Viêm liền chỉ thẳng vào mặt Vân Sơn quát: Vân Sơn lão cẩu, đền mạng cho Tiêu gia ta. Đến đây đi, để cho bản tông chủ nhìn xem đến tột cùng là ngươi dựa vào cái gì mà dám trở về lần nữa. Dứt lời, hai đạo thân ảnh như tia chớp liền lao thẳng về phía đối phương, giao chiến cực kỳ quyết liệt. Trong không trung, huyền trọng xích cùng thủ chảo của Vân Sơn liên tục va chạm, làm không gian nơi này như chấn động. Mỗi lần đánh ra, kinh khí vang dội làm đất đá như vỡ nát. Thậm chí, trong một đòn quét ngang, hai người còn khiến một quả núi bị chia cắt làm hai. Thế nhưng, cuộc chiến vẫn chưa dừng lại. Ngay lập tức, ở bên trong không gian đỏ rực kia, hai người lại tiếp tục lao tới cùng nhau giao chiến vô cùng ác liệt, tốc độ là cực kỳ kinh khủng. Vừa đánh, thanh âm của Vân Sơn đã liền vang lên nói: Tốc độ của ngươi rất nhanh, thế nhưng nó chỉ có tác dụng đối với đấu hỏa mà thôi. Thật ư? Vậy thế này thì sao? Dứt lời, hai cánh sau lưng Tiêu Viêm trở biến đổi. Lúc này, màu xanh đã dần hòa quyện trở thành một màu tím ngắt. Lấy tốc độ kinh người, Tiêu Viêm liền thi triển Tam Thiên Lôi Động lao tới người Vân Sơn, đánh liên tục vào người hắn ta, làm Vân Sơn như đứng hình. Vừa đánh, thanh âm Tiêu Viêm vừa vang lên quát: Vân Sơn lão cẩu, bây giờ ngươi còn dám nói là vô dụng sao? Vừa nói, đồng thời trên tay Tiêu Viêm, thanh huyền trọng xích đã liền đánh ra đập thẳng vào người Vân Sơn, làm hắn ta phải toàn lực chống đỡ. Sau một hồi khiến Vân Sơn bối rối, bàn tay khẽ động từ từ ngưng tụ lực lượng, một chiêu Bắc Cực Băng đánh ra, Tiêu Viêm đã liền chấn bay Vân Sơn lùi lại. Lảo đảo một chút, hắn ta mới có thể đứng vững được thân hình. Ngay lập tức, thanh âm đã liền vang lên nói: Tiểu tử, từ khi ta tiến vào đấu tông cho đến nay, ngươi là người duy nhất lưu lại quyền ấn trên người ta. Ngươi đã có thể đạt tới trình độ như vậy, vậy thì hôm nay bản tông chủ sẽ cho ngươi nhìn xem cái gì mới gọi là cường giả đấu tông chân chính. Theo giọng nói âm lãnh của Vân Sơn chậm rãi hạ xuống, Tiêu Viêm có thể cảm nhận được một cỗ áp lực khác thường từ trong cơ thể của Vân Sơn tràn ra. Thế vậy, Tiêu Viêm cũng không dám lưu thủ, ngay lập tức ngưng tụ lực lượng, thanh huyền trọng xích một lần nữa bạo dũng ra năng lượng màu xanh huyền bí. Sau một hồi ngưng tụ, bất ngờ trong tay Vân Sơn, một chiêu đại bi phong tây thủ đã liền đánh thẳng về phía trước. Đối diện với nó, một đòn diễm phân phệ lãng xích trên tay Tiêu Viêm cũng liền ra cùng chiêu thức của Vân Sơn va chạm. Trong khoảnh khắc đó, một vụ nổ ầm ầm nhất thời bạo phát đã làm nơi đây rung động kịch liệt, trận chiến như đình trệ trong giây lát. Thế nhưng vẫn chưa dừng lại, khi khói bụi qua đi, Tiêu Viêm đã lại một lần nữa lao tới công kích tiếp. Thấy vậy, Vân Sơn cũng liền tránh né. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó, ở phía sau Tiêu Viêm, thân ảnh Dược lão lại đột nhiên đi ra. Ngay lập tức, một cỗ năng lượng lạnh như băng liền đánh vào người Vân Sơn, liền khiến hắn ta bay ngược xuống dưới. Lúc này, chịu một đòn của Dược lão, sắc mặt Vân Sơn rất khó coi. Ở phía xa, đám trưởng lão Vân Lam Tông chứng kiến chuyện xảy ra vừa rồi thì vô cùng kinh ngạc. Tuy nhiên, đám người Pháp Mã, Sắc Hình Thiên cùng Hải Ba Đông thấy Dược lão ra tay lại rất vui mừng, bởi vì có ông, trận chiến này bọn họ sẽ có lợi thế lớn. Còn Vân Sơn, ngay khi thân hình ổn định lại, thanh âm đã vang lên nói: Năm đó, ta cảm nhận được lực lượng tên tiểu tử kia có chút cổ quái, thì ra là ngươi. Đệ tử của ta sao có thể để cho ngươi làm can, chỉ là một đấu tông còn con. Nếu là năm đó, bản tôn chỉ cần nói một câu, Vân Lam Tông của ngươi chắc chắn là đã bị xóa tên tại đấu khí đại lục. Chỉ là một khối linh hồn thể cũng dám kiêu ngạo như thế. Nếu như ngươi đã dám hiện thân, vậy thì hôm nay ngươi cùng tên tiểu tử kia đều ở lại đây đi. Bằng vào khả năng của ngươi sao? Tất nhiên không phải ta. Người này, hắn ta đã chở ngươi khá lâu rồi. Phù hộ pháp, người này ta bản giao cho ngươi đấy. Lời nói Vân Sơn vừa dứt, tiếng cười nhàn nhạt từ bên trong Vân Lam Tông liền truyền ra. Ở phía xa, một đoàn hắc vụ cũng liền từ từ xuất hiện. Ngay lập tức, Tiêu Viêm cùng Dược lão nhìn thấy đoàn khói đen hiện lên, sắc mặt không hẹn mà cùng trở nên ngưng trọng. Rất nhanh, thanh âm Tiêu Viêm đã vang lên nói: Lão sư, cẩn thận một chút. Nghe vậy, Dược lão cũng khẽ gật đầu. Lúc này, tất cả mọi ánh mắt đều đổ dồn vào bóng đen vừa xuất hiện, ngay cả Hải Ba Đông cùng Gia Hình Thiên, bọn họ cũng không biết nó là gì. Còn bóng đen kia, sau khi xuất hiện, thanh âm đã vang lên giọng khàn khàn nói: Dược Trần, thật không ngờ ngươi lại tự mình tìm đến cửa. Đúng là một đám chuột bọ,
năm đó các ngươi trợ giúp Hàn Phong hạ độc thủ với ta, ân oán này hôm nay kết thúc tại đây đi. Dứt lời, nhắc nhở Tiêu Viêm phải cẩn thận, chỉ trong tích tắc, Dược lão đã liền lao thẳng thân hình về phía Vu Hộ Pháp và cùng hắn ta giao chiến. Nhất thời, một cuộc chiến giữa đấu tông cường giả có thực lực vô cùng mạnh mẽ cũng liền bạo phát, cầm lưỡi hái trong tay, Vu Hộ Pháp liên tục bổ về phía Dược lão. Ở phía bên kia, Dược lão cũng liên tục tránh né. Trong không trung, hai người liên tục va chạm, làm đất đá nơi này như vỡ nát. Chứng kiến chuyện này, Tiêu Viêm hiểu mình phải mau chóng kết thúc trận đấu, và tất nhiên Vân Sơn cũng vậy. Đứng giữa không trung, tay áo Vân Sơn khẽ rung, bất chợt một luồng năng lượng màu xanh đã liền bén thẳng về phía trời cao, sau đó ngưng tụ thành một thanh trường kiếm màu xanh dài chừng 1 trượng. Cứ thế ở giữa không trung, nó cũng không ngừng bành trướng. Đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng liền hành động, theo thủ ấn kết trong tay dẫn đường, đấu khí mênh mông trong cơ thể anh ấy bắt đầu dâng tràn. Còn Vân Sơn, sau một hồi ngưng tụ lực lượng, một đòn phong rất yên cương đã liền đánh ra, nhưng theo đó, thanh trường kiếm khổng lồ liền bổ thẳng xuống. Thế vậy, trên người Tiêu Viêm thủ ấn biến đổi, phía trước người anh ấy, một đạo năng lượng tạo thành thủ ấm cũng liền đánh ra. Trong khoảnh khắc một chiêu khai sơn ấn đánh vào trường kiếm, một tiếng nổ vang rung trời bạo phát, không ít người bị năng lượng quét qua ngã xuống. Phải mất rất lâu, cỗ năng lượng kinh khủng do va chạm kia mới từ từ tiêu tán. Khi kinh khí tan đi, thân ảnh Tiêu Viêm cùng Vân Sơn từ từ hiện ra. Giờ khắc này, nhìn hai người họ vô cùng chật vật, quần áo như rách nát, trên miệng cũng không ngừng rỉ máu. Lúc này, ánh mắt Vân Sơn đã trở nên âm độc, gạt đi vết máu trên khóe miệng, cầm trường kiếm trong tay, hắn ta đã liền lao về phía Tiêu Viêm công kích. Bởi vậy ngay lập tức, Tiêu Viêm đã phải cấp tốc tránh né. Trong không trung, Vân Sơn liên tục công kích mạnh mẽ, khiến Tiêu Viêm phải lùi lại phòng thủ. Và sau một hồi liên tục công kích, Vân Sơn rút cuộc cũng đem huyền trọng xích đánh bay, còn Tiêu Viêm, anh ấy đã vô cùng suy yếu. Khẽ nhét một viên đan dược vào trong miệng, Tiêu Viêm nhanh chóng hồi phục lại đấu khí, sau đó tiếp tục chạy trốn khỏi lưỡi kiếm của Vân Sơn. Hiện tại, tình thế là vô cùng nguy hiểm, bởi vậy Tiêu Viêm quyết định liều mạng. Trên tay anh ấy, ba loại dị hỏa đã ngay lập tức xuất hiện, sau đó hợp lại làm một. Lúc này, không gian quanh thân thể Tiêu Viêm chấn động kịch liệt, một cỗ năng lượng cuồng bạo cũng liền bạo phát. Theo thời gian trôi qua, một đóa hỏa liên với 3 màu rực rỡ nhẹ nhàng trôi nổi, một cỗ lực lượng mạnh mẽ nhất từ trước tới giờ đã dần ngưng tụ lại. Thấy vậy, Vân Sơn kinh hãi. Ngay lập tức, lấy thân thể hắn làm trung tâm, kinh phong cũng liền bạo phát làm nơi đây rung lắc dữ dội. Lúc này, dị tự bạo phát làm bầu trời nơi đây như chia làm hai nửa, từng cỗ năng lượng tản ra làm những người yếu ớt cảm thấy khó thở. Còn ở bên cạnh, sau một hồi chiến đấu quyết liệt, Vu Hộ Pháp cuối cùng cũng liều mạng, từ trên người hắn, xiềng xích đã lao thẳng về phía Dược lão. Lúc này, chiến đấu đã đến hồi quyết định, chỉ trong tích tắc, đóa hỏa liên trong tay Tiêu Viêm sau một thời gian ngưng tụ đã liền phóng ra. Trong khoảnh khắc hỏa liên va chạm vào luồng lốc xoáy, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, tất cả như bị xóa nhòa bởi luồng ánh sáng chói mắt. Lúc này, tất cả đều dừng lại quan sát đại chiến. Theo thời gian qua đi, rốt cuộc từ trong luồng kình khí, hai bóng dáng cũng liền rơi xuống mặt đất. Thế nhưng, đang rơi tự do, bỗng dưng Tiêu Viêm tỉnh táo lại, sau đó nhân lúc Vân Sơn ngất lịm, anh ấy đã liền lao tới tung quyền. Trong khoảnh khắc đó, Tiêu Viêm như phát tiết, từng quyền tung ra như muốn phá nát cơ thể Vân Sơn tại chỗ. Đến đây thì hết tập 57/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.